Đây là cái bộ sạc Xtar PB2S mới ra năm nay các bạn ạ. Đó, mình mới lấy về, bây giờ mình sẽ đánh giá cho các bạn xem cái bộ sạc này nó có những điểm hay như thế nào và điểm nào nó chưa hay. Đó, đây là cái đầu vào của sản phẩm và đầu ra sản phẩm nữa các bạn. Sản phẩm Xtar PB2S thì hỗ trợ cái đầu vào là QC3 và PD3. Cái dòng sạc là 5V 2A, 9V 2A hoặc là 12V 1.5A. Tổng là 18W cho các bạn. Đầu ra thì hỗ trợ là QC3 và PD3 luôn. Dòng ra thì cũng tương tự như cái đầu vào 5V 2A đó. Ở đây thì có cái tem chống hàng giả luôn các bạn. Bây giờ mình sẽ không để các bạn chờ lâu nữa, mình mở hộp luôn nha. Đó, đây là tất tần tật bên trong của cái Xtar PB2S, sách hướng dẫn sử dụng này. Sách hướng dẫn sử dụng thì có rất nhiều ngôn ngữ các bạn. Đây, trên tay mình đang là cái sản phẩm Xtar PB2S các bạn. Đó, thiết kế rất đẹp và cầm rất là gọn trong cái lòng bàn tay. Mặt sau thì in một số thông tin của sản phẩm, như là mã sản phẩm là PB2S này, các loại pin có thể sạc được, thì là sản phẩm này chỉ hỗ trợ sạc các loại pin có điện áp là từ 3,6 tới 3,7V nữa các bạn. Một số pin thông dụng như là 18650 hoặc là 21700. Đó, những cái pin đấy có thể sạc với bộ sạc Xtar PB2S. Đó, và cái điểm yêu thích của mình đó là cái bộ sạc này hỗ trợ đầu vào là QC3 và PD 3.0. Chuẩn QC3 thì cũng gần như là mới nhất rồi, còn cái chuẩn PD 3.0 là mới nhất hiện tại. Và cái dòng sạc cả đầu ra đầu vào thì Xtar PB2S hỗ trợ cái dòng sạc là 5V 2A này, 9V 2A và 12V 1.5A. Tổng max sẽ là 18W nha các bạn. Sạc rất là nhanh cho các thiết bị và sạc cho pin khi lắp vào Xtar PB2S. Đó, bây giờ mình sẽ mở bên trong các bạn xem. Bên trong thì Xtar cũng ký hiệu cách để cho các bạn lắp pin này, cực âm cực dương này, giúp các bạn dễ nhận biết này. Và so với cái sản phẩm Xtar PB2 của một năm trước thì PB2S nó đã cải tiến rất là nhiều với công nghệ sạc nhanh. Và đây là cái cực âm của sản phẩm nha các bạn. Đó, làm rất là chắc chắn, một thanh kim loại hình trụ tròn. Cái hành trình của cái thanh kim loại rất là dài các bạn. Đó, đây là cái thanh zip bon giúp khi các bạn lắp, các bạn tháo pin ra nó dễ hơn đấy. Ví dụ cho các bạn xem. Đó, khi bạn lắp pin là như thế này, lúc các bạn muốn lấy pin ra các bạn kéo như này nó sẽ dễ lấy hơn rất là nhiều. Những cải tiến nhỏ nhưng mà mang lại những cái tiện ích rất là lớn cho những người sử dụng. Và lắp sạc thì Xtar PB2S trang bị hai viên nam châm rất là to đây, thì giúp cho các bạn lắp nó sẽ nhanh và dễ dàng hơn. Thì mình sẽ thử cho các bạn xem nha. Mình lắp thử hai viên pin này, thêm viên pin 21700 nữa. Đó, các bạn thấy không, lắp rất là nhanh. Đó, lắp nam châm rất là chắc, viên pin gắn ở bên trong rồi thì nó lắp này cũng không thể rơi ra được. Và lắp này các bạn thì lắp được hai chiều nhé, chiều nào cũng được. Đó, rất là tiện lợi luôn. Đó, bộ sạc rất là đẹp. Đó, tông màu vàng rất là chuẩn. Ở trên Xtar PB2S thì nó có một cái nút sạc nhỏ nhỏ này, nút nhỏ, nút bấm nhỏ giúp các bạn theo dõi mức pin của các bạn. Đó, các bạn bấm một lần nó sẽ hiện cái tổng dung lượng của hai viên pin các bạn lắp vào. Ở trên đầu của Xtar PB2S thì nó có hai cổng sạc các bạn, hai cổng, một cổng A và một cổng C. Đó, hai cổng output luôn, các bạn có thể sạc cho hai thiết bị cùng một lúc. Và cái cổng đầu vào thì chính là cái cổng Type-C các bạn lên dùng cái bộ sạc hỗ trợ chuẩn là PD 3.0 ấy, thì sạc những cái viên pin trong này nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Đó, các bạn thấy rất là tiện luôn. Và có một cái điểm mình không thích ở cái bộ sạc Xtar PB2S là vì cái mùi nó vậy, lúc đầu mùi nó rất là nặng mùi luôn. Không hiểu sao người ta sử dụng cái chất liệu gì ấy, mùi rất nhiều. Nó không hẳn như mùi nhựa mới ấy, các bạn ạ. Nói chung là mình không thích cái mùi lắm, chắc một thời gian cái mùi này nó sẽ mất. Ở trên PB2S thì các bạn sẽ không thấy một con ốc vít nào đâu. Khả năng tháo các bạn sẽ dùng những một cái lẫy hoặc một dao nhỏ ấn vào đây để cho nó tuột các cái lẫy ra. Nếu các bạn muốn xem bên trong sản phẩm thì cứ bình luận bên dưới có video nhé. Nếu mà nhiều bạn muốn xem thì mình sẽ bung cái sản phẩm này ra để các bạn xem bên trong có gì. Bây giờ mình sẽ tiến hành lắp pin để mình thử sạc cho một thiết bị nào đó cho các bạn xem cái khả năng sạc của Xtar PB2S nha. Đó, bây giờ mình sẽ lắp hai quả pin này vào. Các bạn lên lắp là hai quả pin có dung lượng nó giống nhau nha các bạn. Đây là mình lắp thử cho các bạn xem thôi.
vì là các bạn khi lắp hai viên pin này thì nó sẽ có một viên pin hết trước, viên pin hết sau đó thì nó không tốt lắm. Khi các bạn sạc thì bạn này có thể lắp pin nào cũng được, vì là Xta PB2S nó sẽ tự động sạc cho từng viên pin một nha. Thì cái đấy là nó không quan trọng, nhưng mà khi mà sạc cái thiết bị ấy, dùng làm sạc dự phòng ấy, thì các bạn nên lắp hai pin có cùng cái dung lượng với nhau. Rồi ở đây mình có một chiếc máy tính bảng, mình sẽ thử test cái khả năng sạc của Xta PB2S cho các bạn xem nha. Đó, đầu tiên mình sẽ test ở cái cổng sạc tai A này. Đó, mình sẽ dùng một cái bộ đầu chuyển sang tai C để mình có thể sử dụng với cái bộ test sạc của mình. Đây, mình sử dụng bộ test sạc này. Đó, các bạn thấy không? Sau một cái quãng thời gian rất là ngắn thì Xta PB2S đã nhận diện được cái dòng sạc. Đó, dòng sạc cái chuẩn sạc là QC 2.0 này các bạn. Đó thì nó sẽ tự chọn cái dòng sạc là 5V 1.3A. Ở trên cái bộ test của mình thì nó báo là 5V 1.5A. Đấy, cái này hơi sai chút, thì không biết thằng nào đúng thằng nào sai. Cái này phải kiểm chứng lại. Còn nếu mà mình có thêm cái bộ sạc khác mình test thì nó sẽ chuẩn hơn. Đó, nhưng mà rất là tuyệt vời đúng không các bạn? Nó sẽ tự động nhận diện luôn là của chuẩn sạc QC2 và nó cho cái dòng ra là ok luôn. Thì Xta PB2S thì có thể sạc được hai thiết bị cùng một lúc các bạn, trên cổng tai A và tai C. Nhưng mà do là mình không có hai thiết bị cùng lúc để mình test thử cho các bạn xem, thì bây giờ mình sẽ chuyển sang cổng tai C mình thử nha. Đó, các bạn thấy không, rất là nhanh, nó sẽ tự động đó. Dù ở cái sạc bên kia nó là chuẩn PD 3.0 nhưng nó vẫn nhận diện ở đây là QC 2.0, rất là thông minh. Đây, mình sẽ thử cái cổng A này, cổng tai C luôn. Đó, các bạn thấy không, nó nhận diện rất là nhanh luôn, nó nhận sang cái chuẩn tay của tai C rồi các bạn này, APP2 này. Đó, dòng sạc là 5V 1.6A luôn. Các bạn thấy tuyệt vời không, rất là nhanh. Bây giờ nếu mà có cái đèn pin ở đây rồi thì mình có thể cắm luôn thêm cái máy tính bảng vào đây nữa. Đấy, mình sẽ sạc được hai thiết bị một lúc để cho các bạn xem. Đâu rồi, cái máy tính bảng của mình đâu, đây rồi, dây sạc đây. Đó, các bạn hoàn toàn thể sạc được hai thiết bị mà, quên mất là mình có thể cắm được hai cái này. Các bạn thấy không, bây giờ mình sạc hai thiết bị một lúc thì cái dòng sạc nó đã lên tới là 2.5A rồi các bạn. Đó, rất là tuyệt vời đúng không bạn? Ở cái đèn pin thì nó vẫn nhận là cái dòng sạc 1.6A, còn lại thì là 1A này sử dụng cho cái máy tính bảng này, rất là hay luôn. Đó, cực kỳ tuyệt vời. Xta PB2S nó cải tiến của năm 2019, nó lựa chọn rất là tuyệt vời cho các bạn. Các bạn sẽ không cần phải mang quá nhiều cái thiết bị để có thể sử dụng cho đèn pin và sạc dự phòng. Bây giờ thì mình sẽ thử cái tính năng sạc pin của Xta PB2S nha các bạn. Để sạc nhanh cho các viên pin mà cắm vào Xta PB2S ấy, thì các bạn sẽ cần một cái củ sạc hỗ trợ chuẩn sạc nhanh là QC3 hoặc là PD 3.0. Ở đây thì mình chưa có cái chuẩn sạc QC3 với lại PD 3.0 thì mình xài tạm cái củ sạc có hỗ trợ QC2 đi kèm theo máy Samsung của mình. Đó, bây giờ mình sẽ cắm thử cho các bạn xem. Đây mình sạc thử hai viên pin 18650 trước nha. Đó, các bạn thấy không, nó đang được sạc này, in này, đang sạc này. Đó, cái dòng sạc nó lên tới là 8.9V 1.7A, nó gần như là max là 18W rồi các bạn. Trong quá trình sạc pin thì các bạn thể bấm nút ở đây này, cái nút nhỏ nhỏ bên hông này để các bạn chuyển ra đấy. Đây là viên pin ở khe 1 này, nó đang được sạc với mức là 3.5V 1.7A, B2 là 3.5V 1.7A. Đó, các bạn thấy không, rất là hay luôn. Có một điểm mà các bạn hết sức lưu ý nhé là Xta PB2S thì nó sạc cái dòng sạc rất là cao, kể cả khi pin đã lên tới khoảng hơn 4V rồi. Các bạn thấy không, đang báo 4.1V đến nơi rồi, nhưng mà dòng sạc của Xta PB2S vẫn đẩy lên tới 1.5A chẳng hạn, 1.5A, 1.8A kìa. Các bạn thấy không? Bởi vậy là các bạn sẽ không thể dùng được Xta PB2S cho các viên pin laptop cũ, hoặc là các bạn sử dụng viên pin mà có cái dòng sạc thấp đấy, nó sẽ rất là nóng pin và nó không an toàn trong quá trình sạc. Các bạn nên lưu ý là sẽ để cái bộ sạc Xta PB2S trong tầm mắt của các bạn. Các bạn thấy không, dòng sạc rất là cao. Ở các cái bộ sạc khác thì tầm này nó đã giảm cái dòng sạc xuống cỡ 1A hoặc là 0.6, 0.7A gì rồi.
Một điểm khá thú vị nữa mà mình rất thích đó là XTPB2S có khả năng kích hoạt pin 0V, nhưng do ở đây thì mình không có viên pin 0V nào để thử cho bạn xem. Và còn cái điểm nữa là mình thích ở cái bộ sạc XTPB2S này chính là cái khả năng có thể sạc cho các cái thiết bị như là tai nghe Bluetooth hoặc là các thiết bị sử dụng có dòng sạc thấp. Để kích hoạt cái tính năng sạc cho các thiết bị có dòng sạc thấp đấy thì các bạn sẽ nhấn cái nút này, giữ cái nút này một lúc. Đó, các bạn giữ cái này một lúc. Sau đó các bạn bỏ tay ra thì là khi cái bộ sạc XTPB2S ấy nó nhấp nháy như thế này thì là cái dòng sạc ra sẽ thấp. Lúc đó thì các bạn có thể sạc cho các thiết bị tiêu thụ dòng thấp như là tai nghe này, đồng hồ này. Đó, để trở lại cái chế độ sạc bình thường đó, sạc nhanh đó, thì các bạn sẽ ấn một lần, giữ một lần nữa. Đó, khi nào cái màn hình nó đứng im như thế này thì là cái đầu dòng ra nó sẽ là cái dòng ra tối đa. Đó, rất là tiện đúng không các bạn? Rồi với cái mức giá khoảng 500.000 sau khi áp mã giảm giá thì XTPB2S là một lựa chọn rất là tuyệt vời. Đó, nếu mà các bạn cần một cái bộ sạc mà có thể vừa sạc pin này, vừa làm sạc dự phòng và hỗ trợ hai chuẩn sạc nhanh, PD3 thì mới nhất hiện tại rồi, còn QC3 thì cũng gần như là mới nhất, chuẩn QC4 cũng đang cũng chưa phổ biến lắm, thì XTPB2S là một lựa chọn rất là tuyệt vời. Link sản phẩm kèm mã giảm giá thì mình sẽ để ở bên dưới video. Nếu các bạn thích thì nhớ đăng ký để ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn đã xem clip. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các clip tiếp theo.